thể các bạn đã xem video này. Đó là một video kể về quá trình mà mình đã tập giặt dọc như thế nào. Và mình đã phải mất đến hơn 300 ngày để có thể soạt thành công. Quá trình đó xảy ra chủ yếu là bởi vì mình đã bỏ cuộc giữa chừng phải đến 6 tháng. Và lần này mình sẽ quyết tâm quay trở lại với một thử thách mới. Đó chính là soạt ngang để ngăn cản bản thân không cho bỏ cuộc nữa. Thế nên mình lại lập một lời hứa nữa. Đó chính là khi nào tóc mình dài ra lại thì mình sẽ phạt được, mà soạt ngang nhá. Vấn đề là mình đã từng thất bại với cái lời hứa đấy rồi. Vậy thì phải có tí phạt để tạo áp lực chứ nhở. Được rồi, nếu mà khi tóc mình dài rồi mà mình vẫn chưa soạt ngang được thì mình sẽ cạo lại. Ok, hôm nay là ngày 18 tháng 4 năm 2021. Ngày 1 bắt đầu. Và đây là trình độ của mình hiện tại. Thật ra thì ở cái tình trạng hiện tại, cơ của mình vẫn còn rất cứng. Có rất nhiều bạn chê mình là phải mất đến 1 năm mới có thể soạt được và cho rằng mình kém. Nhưng mà thật ra để mình giải thích cho các bạn một điều là mình hiện nay là 21 tuổi. Có nghĩa là mình đang ở độ tuổi thuộc là một người trưởng thành. Và cái thứ hai đó chính là cái mật độ cơ của mình ở chân nó rất là dày. Và chính vì thế từ trước đến nay mình chưa từng tham gia những cái khóa học hay những môn thể thao nào để nâng cao cái sự dẻo dai của chân. Do đó là chân của mình có thêm cơ bắp nữa, nó rất là cứng, làm cho quá trình tập soạt trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Vậy một người trưởng thành như mình có cơ bắp quần quận thì có thể đạt đến sự hòa hợp giữa cơ bắp và dẻo dai hay không? Hôm nay là ngày thứ 5, giờ chạy cho nóng háng ra rồi soạt nào. Trong vòng 1 tháng đầu mình đã cố gắng hết sức, nhưng mà cuối cùng thì chỉ xuống được rất ít và gần như là không đáng kể. Kẹp chân vào đây. Thực sự mình đang rất là mắc kẹt vì mình không thể tiến triển thêm một tí nào cả. Cứ đến đoạn này là mình dừng, bởi vì là phải vượt qua cái cơn đau đấy mà mình cứ cảm thấy mình mắc kẹt ở đây, mình không dám xuống nữa. Hôm nay là ngày 26 tháng 5 và phải nói thật là cái quá trình tập soạt của mình từ hôm đấy đến bây giờ là chả đi đến đâu cả, bởi vì mình không thể xuống được nữa. Kiểu không có ai đẩy mình ấy, không có ai giúp mình ấy. Thế nên là sau một hồi tìm hiểu và nghiên cứu thì mình đã tìm thấy cái này. Ta-da! Đây là một cái dây tập soạt, hãy cùng thử xem nhá. Sau cái quá trình sử dụng dây trợ lực thì mình cảm thấy là tiến độ của mình có nâng cao lên. Ui, nó kiểu căng vãi. Thế bây giờ mình kiểu ngồi chịu đau như này, mình nghĩ sẽ là một chặng đường rất dài đấy. Đây là một găng tay của mình nhá. Thấy không? Đây. Vậy là mình đã còn rút ngắn được nó còn bằng này. Nhưng mà vẫn có một cái chút trục trặc, đó chính là ở cái phần khớp háng của mình cảm thấy như là bị mắc kẹt và không thể xuống thêm được nữa. Điều đấy khiến mình băn khoăn và tìm hiểu hơn nữa làm sao để có thể đẩy xuống tiếp, trong khi mà mình cảm thấy cái phần khớp háng của mình bị kẹt cứng lại rồi. Và mình đã tìm thấy video này. Và sau khi xem video đấy thì mình mới nhận ra là cái động tác mình vẫn hay làm, ép chân vào tường, đó là một động tác không hiệu quả và nó khiến mình bị chậm đi tiến độ rất là nhiều. Và để giải thích rõ hơn thì mình đã mời đến Tèo. Hello. Ok, và hôm nay Tèo sẽ minh họa cho chúng ta là mình đã sai ở đâu nhá, để các bạn có thể hiểu rõ hơn. Ok, bây giờ thì Tèo sẽ minh họa cho các bạn xem nhé. Khi mà mình ép chân vào tường ấy thì mình sẽ đưa chân lên, nhưng mà cái vấn đề ở đây là người mình nó vẫn thẳng, hiểu không? Đấy, cho nên là khi các bạn đưa chân lên ấy, thì cái chỗ này này nó sẽ kẹt, cái phần khớp ở đây nó sẽ kẹt lại ở đấy, đúng rồi, nó không thể đưa lên được nữa. Và điều các bạn cần làm đó chính là nắn cái khớp từ từ và để cho cái khớp có thể quen được với cái điều chỉnh của cái cơ thể ấy, để chúng ta có thể soạt ấy. Thì việc chúng ta cần làm đó chính là ưỡn người ra đằng trước một chút theo cái hướng phù hợp nhất. Và từ khi đấy thì cái khớp này sẽ không bị kẹt vào đây nữa. Và từ đó các bạn có thể mở cái chân lên. Thì đó nhá, mỗi người họ đều có một cái cấu trúc xương thông này khác nhau. Thế cho nên là mỗi khi mà mình, ví dụ như là
mình là một người mà chưa soạt từ bé bao giờ, nên là cái cấu trúc xương nó không thay đổi và đẻ ra nó đã cứng rồi. Mỗi người chúng ta đều không có cái xương hông giống nhau. Có những người cái xương hông của họ như mở rất rộng nhé, thì họ có thể bẻ xuyên 180 độ luôn, họ có thể bẻ lên bẻ xuống như thế này, sang ngang sang trái. Nhưng mà nha, có những người mà xương nó như thế này, giống như là mình chẳng hạn. Đấy, thì nó chỉ vậy thôi. Vậy thì việc mà mình cần làm đó chính là không ép chặt vào tường nữa, mà thay vì đó quay ra và ưỡn người lên để có thể đạt được tối đa hiệu quả về cái tập soạt. Sau khi mình đã tìm được chân lý thì cái quá trình tập soạt đã đẩy nhanh lên rất là nhiều. Nhưng cơn đau thì vẫn còn đấy. Mình cố gắng ép xuống hết mức có thể, chịu đựng sự dày vò đau đớn của từng thớ cơ bắp ở chân mình. Nó cứ liên tục kêu rát rát phát, khiến cho cơ thể mình đau điếng trong từng khoảnh khắc. Những cơn đau kinh khủng luôn luôn hành hạ mình mỗi khi mình dạn chân ra và cố gắng ấn cái cơ thể xuống. Kết quả thì lại chẳng đi đến đâu cả. Nhưng mình vẫn tiếp tục cố gắng đẩy xuống, chỉ cố gắng thêm một chút nữa thôi. Mỗi ngày tốt hơn một chút. Này, tiếng ếch gọi bạn tình. Mẹ, đúng là tiếng ếch gọi bạn tình. Đánh nhau. Nhưng trong thời gian đó thì tóc mình vẫn cứ dài ra. Vậy nên mình sẽ phải ăn gian một chút, đó chính là đi cắt tóc thường xuyên. Và mình quyết định nếu không có áp lực thì sẽ không có kim cương. Mình kết hợp kéo tạ vào chân để có thể dùng trọng lực đẩy mình xuống, và móc thêm dây tập soạt vào để có thể đẩy nó lên một tầm cao mới. 16 tháng 8 và mình vẫn đang cố gắng để soạt được. Mỗi lần cố gắng cắn răng chịu đựng và cầm lấy dây kéo xuống đất, càng sâu càng tốt, từng chút một. Phải công nhận khi mà mình làm thế này, quá trình tập soạt được đẩy nhanh lên rất là nhiều. Và link mua tạ chân cùng với dây mình sẽ để bên dưới phần mô tả nhé. Đã có rất nhiều lần vì đau đớn quá mà mình chỉ muốn bỏ cuộc. Cả cái cơ thể mình kêu gào lên xin mình dừng lại, nhưng mình không quan tâm và tiếp tục kiên trì, bởi vì mình đã đặt ra là phải hoàn thành. Đúng cái đó là mình không muốn bị cạo đầu. Bắt đầu anh nhá. Ok. Xuống đây nhá, xuống đây. 1. Được rồi, không được để những cơn đau đánh bại chúng ta. Hãy cố gắng đẩy thêm đủ chút. Nếu nó đang đau, có nghĩa là nó hiệu nghiệm. 8 9 10 11. Cố lên anh ơi. 12 13 14 15 16 17 18. Cố lên, sắp được rồi. 19 20. Và cứ dần tích lũy lại cho đến ngày cuối cùng. Và đó, đúng rồi, cuối cùng thì sau bao nhiêu ngày tháng mình đã đạt được cái soạt ngang rồi. Wow. Đến bây giờ mình vẫn còn không thể tin nổi là mình đã đạt được thứ mà mình nghĩ mà trước đây là bất khả thi và không thể được đối với mình, nhưng mà không từ bỏ, rồi cuối cùng thì một ngày thành quả đã đến. Ok, còn bây giờ thì nếu các bạn thấy hay, hãy nhớ bấm like, share và subscribe, và nhớ rằng never give up. Ok, bye bye.